Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Hồi hướng chương linh của ông Đoàn Văn Bá 82 tuổi. Hồi hướng chương linh của ông Đoàn Văn Bá 82 tuổi. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật này. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật này. Nghiệp chướng, báo chướng, phiền não chướng. Nghiệp chướng, báo chướng, phiền não chướng. Tất giai tiêu diệt. Tất giai tiêu diệt. Nam mô A Di Đà Phật. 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 A Di
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Mẹ đưa lên. A Di Đà Phật. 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 Nãy cô khám cô thấy cái lòng bàn chân nóng hay lạnh? Dạ lạnh. Cái đầu gối nóng hay lạnh? Dạ lạnh. Cái bụng nóng hay lạnh? Dạ thấy cũng bình thường. Bình thường, không có nóng ha. Dạ. Cái ngực nóng hay lạnh? Ngực ấm ấm. Ngực nó Dạ hơi ấm ấm. Cũng hơi ấm chứ không có lạnh lắm. Dạ. không hơi. Cái ngực nó lạnh là trên ra. Không có lạnh như cái chân. mát không. Cái chân đâu. Không ở dưới thì nó hơi lạnh. Nó cũng lạnh luôn. Mát, Nhưng mà mát, nó không lạnh như nó không có nóng, nó không nóng không lạnh. Nhưng mà cái này nóng gì? Đó là Trên trán cô thấy là nóng hay lạnh? Dạ nóng. Cái trán cái này. Trán thì lạnh. Trán thì lạnh. Trên đỉnh đầu. Đỉnh thì nóng. Nóng. Trên đỉnh với là cái ngực chỗ nào nóng hơn? Trên đỉnh nó phải. Trên đỉnh nó nóng hơn cái Thôi đứng dậy cô nói chuyện được đây. Đứng dậy nói thôi được cô đứng dậy đi đứng dậy đừng xúc động quá. đứng dậy thôi không đứng dậy cô nói được rồi nói được Con xin cảm ơn thầy, cảm ơn tất cả tử đến đây để hộ niệm cho ba con. Ông rất này con xin cảm ơn. Cảm ơn thầy nhiều lắm. Chị Nguyễn đi hồi rồi. Nam mô Đại Bi Hoàng Đế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hoàng Đế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hoàng Đế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Chi Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Chi Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Chi Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Cảm Đại Bi Hoàng Đế Âm Bồ Tát Tác Đại Chứng Minh. Nam mô Đại Hùng Đại Lực Đại Thế Chí Bồ Tát Tác Đại Chứng Minh. Phúc nguyện tam bảo chứng minh hoài đặng ngồi niệm Bồ Tát Thánh Văn Vạn Thiên Đế Tất Tư Điện Vương Dung Hiện Long Bát Hộ Bát Thần Dương Nhất Thiết Tiện Thần Đồng Thị Gia Hộ Thiền ôn hân tình tư trung an hòa bậc nhật đẳng uy bậc luân thường chuyên phong điều vũ thượng quốc tế dân an đất nước hòa bình nhân dân an lạc. Từ thời đệ tử chung đẳng hợp cùng Phật tử ban hộ niệm pháp tạng gia quyến nam nữ tử tôn cung tự gia đường thiết lập đàn tràng
viên Phật A Di Đà, cầu vãng sanh Tây phương cực lạc quốc, hương linh đoàn quan ba, hướng thượng thọ 82 tuổi, nương công đức niệm Phật lại Phật đắc ân tâm thanh tịnh, nghiệp chương bao chương thiền não chương tất gia tiêu diệt, pháp bồ đề cái chủ lịch đại tôn thân cụ hiền thất tổ, nội ngoại song thân chiến sĩ tận vong, đồng vào tư nạn cập tập dị loại cô hồn, hữu danh vô dị hữu dị vô danh, nương công đức niệm Phật lại Phật siêu thoát luân hồi vãng sanh tịnh độ. Cập kẻ gia quyến nương công đức niệm Phật lại Phật bệnh là tiêu trừ tai qua.